331 from Hà Nội to Siem Reap. This sector via Luang Prabang. Flight time to Luang Prabang Airport is 40 minutes. Thank you, this was flight. Thưa quý khách bắt đầu dành chút thời gian để theo dõi cách sử dụng các trang thiết bị an toàn trên máy bay. Mình đang ở cánh xuống sân bay Luang Prabang. Bây giờ là 1 giờ 30 phút buổi chiều, nhiệt độ bên ngoài hiện tại 32 độ C. Quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ, dây an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu phía dây an toàn đã tắt. Lần nữa thay mặt cho hãng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh hàng không SkyTeam, Thứ trưởng chuyến bay cùng với toàn thể phi hành đoàn xin gửi tới quý khách lời chào tạm biệt và mong sớm tiếp quý khách trên chuyến bay tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Ở đây, chào mừng người nào arrived.